Ok và hôm nay hello xin tất cả các bạn ở trên channel của mình. Mình là Levi đây. Lúc nào cũng quên tên. Lão Hòa sớm đấy. Ok và hôm nay mình chơi mình map có tên là game có tên là Pixel Gun 3D. Ok và hôm nay mình chọn một nhân vật anime nổi tiếng đó chính là Koro sensei, Karasuma sensei. Con là thằng nhìn nó cũng gần giống Lệ Vi, cái mặt nó giống Lệ Vi. Thằng Koro sensei nó cười điên vãi. Lúc mà tức lên nó cũng cười. Ở phần 1 phui ấy, bạn thấy cái răng nó mọc manh ra rồi, nó vẫn còn có thể cười được. 300発の対先生弾がすんげえ速さで飛び散るようにな。人間が死ぬ威力じゃねえよ。俺の100億で治療費くらい。あ、無傷。やけど一つ負ってねえのか。それになんとこの膜。多分死体に実は先生、月に一度ほど脱皮をします。脱いだ皮を渚君にかぶせて守りました。月一で使える先生の奥の手です。寺坂、牛田、村松。先生の顔色を見るまでもなく黒と怒りだ。死亡者は君ら3人だろう。渚が勝手に。Đấy và các bạn thấy ấy, nó tức giận nó vẫn cười. Thế không biết thế nào nó buồn nhỉ? Hay cái mồm bị bệnh rồi. Nó chắc mồm bị bệnh rồi. An the lip. Tên điên thế. Đấy, chơi Parkour City. Cái map mà để cho những thằng nào chưa được giành thành tích Parkour thì đấy. Để chơi bạn này Parkour giỏi nhá. Để nhận thành tích nhá. Koro sensei nó ui rồi ôi vãi. Mình dùng khẩu súng đi vờ một là ê. Chắc nó không biết đâu nhỉ. Ui rồi ôi. Ôi chết rồi. Nó bị cái dạng 10 cái gì đó và 50 trừ. Đạn mình không cần liệu. Lên pony. Ui. Mày chết rồi con cua ơi. Mày chết rồi cua. Con nào ấy? Con nào ơi? Ôi thằng Joel Ben. Joel Ben này này ông không phải. Bagin Jet. Ok không chết. Nhưng không phải đọc tiếng Anh lắm. Đọc đấy. Ok. Thả bom. Oh yeah, thằng Joel Ben thằng trâu nhất để nói thôi. Có thể nhìn thấy nó. Ok. Nhưng mà không phải lúc này. Cái hơn một thấy nó tức giận rồi. Ok. Ta sẽ lên đấy. Mày chết xong. Ôi thằng Bar. Không biết nó bị ám sát cơ. Vậy mình thấy đó mẹ ám sát học sinh. Hơn hết là học sinh không nên ám sát. Ok 0 0 0 số 0 các bạn. Số 0 tiếng Anh. Hay thằng nó bị không điểm nhỉ. Ui quên mất quên. Bố quên cũng thua. Đây ta là Koro sensei đây. Cua thôi các bạn ơi. Con thôi mất rồi. Ta bị thua mất rồi. Ui quên mất. Đây. Ok yes. Chẳng biết cái nó có liên quan gì nữa nhưng mà nó rất là quan trọng. Đuổi theo. Ok một đứa chết. Lucky Gunner.
Âm thanh như ở tên người Nga ấy. Chết rồi. Ông nhầm, như ở tên người Việt ấy. Ở thằng ba nó thích nó ở quán bar các bạn ạ. Mày bắn tao làm gì? Tao có làm gì mày đâu. Tức là Zeros. Zeros là tên khác, là tên của một thành viên trong Club. Mày không đổi tên là Zeros đi. Nó là người Việt này, quên mất rồi. Mày có Zero, không có Zeros. Yes, ok. Có thế nào đang nhìn mình không? Hello. Một thế tức là nhìn giống thằng, nhìn tên của Tuấn khó đỡ ấy. Đô à? Hả? Đô hả? Mày có thể dừng lại được không? Sao một đứa biết mình ở đây? Đức Hun rồi. Đức Hun mình khó. Ui giời. Rồi. Yes. Headshot. Thằng nào kẻ xấu à? Kẻ xấu. Đô. Ui rồi, ôi suýt chết được rồi. Đô. Mày chết thằng đô luôn. Đô đấy. Vãi tuổi gì mày chọi với. Ui rồi. Ui. Mình ghét thằng đấy. Rồi. Tắt. Lại thằng đô mình biết là gì rồi. Mình không nhầm thì đô là một cái con chim tiền sử bị giết bởi loài người đấy, các bạn thấy không? Loài người thật là ác độc. Loài người sống chết với nhau thế mà. Các bạn biết loài khỉ không? Loài người ấy đền ơn cho tổ tiên mình bằng cách nhốt họ vào một cái lồng. Cho mấy người vào xem chỉ trỏ. Khổ thân ác vậy. Thằng đô này. Ok. Là còn AFK chứ. Ui. AFK. Phải sao mình toàn giết được nó nhở? Thì ơi, sao mình toàn giết được nó ấy? Nên tao cho hỏi tại sao tao giết mày dễ thế? Đồ. Chết rồi. Có thằng đô đằng trên đây. Có thằng đô. Mày đừng nghe, mày tưởng mày không bị giết à? Sao lúc nào nó cũng bị giết bởi mình thế nhở? Bắt đầu chán chơi thằng đô không? Nó giết quá dễ. Làm sắp thắng rồi cơ chứ. Mình toàn giết được thằng đô. Đậu xanh thằng đô từ ấy. Thôi. Đấy, từ yes. 55 liền. Có thấy mình chơi giỏi không? Này. Đô. Đội mình 10, đội nó 8. Mới 4. Phải lấy đến kiếm. Ui. Kiếm thông đít rồi. Nhưng mà đến bàn mà mình bảo các bạn phần mà mình đi chui thời gian. Có thằng nó ở trong đây rồi. Mày nghĩ mày là người chinh phục chưa? Nó sẽ hy sinh rồi. Ok. Có mày nhìn gì ấy? Chết rồi. Có thằng left rồi game rồi. Bạn mình có mấy chế à. Mình tạch. Cô đã tạch. Yes.
Còn đứa nào không? Có ngay thằng sống ở gần mình. Linh hồn. Đây đồng đội đây. Mia thằng Mia chết rồi. Mia. Ok, trận chiến khốc liệt. Đậu xanh nó nhìn, các bạn nhìn nó. Nhìn thấy nó các bạn. Ta là tiên thần đây. Ta không ban phước không là mày đâu thằng khốn nạn. Mày làm đánh thiên thần phải không? Đánh thiên thần à? Không. Thằng này nó không mặc giáp các bạn ơi. Đánh thiên thần à? Bắn chết dễ rồi. Các bạn nhìn không? Bắn một phát chết luôn. Nó hiện đấy đúng không nhỉ? Đậu phộng mình nó sẽ hiện tiếp ở đấy cơ. Yếu vai. Nói. Chắc chắn chơi mày lắm ở đấy. Lúc nãy đô biểu đến thằng khỉ gió này. Có đứa nào? Thế đéo nào. Tưởng thằng nói thằng lúc ấy mà mình bắn phát trên luôn đấy, thằng chơi chán với nó vãi. Cái hero gì kìa. Còn hero gì Mia mà khan cờ vãi. Mình thấy không giết được nó. Đội mình có vẻ đang tháo. Theo nào 227 vãi cả thằng này chơi. Ui rồi ôi có thằng này 23 luôn. Ôi mình 23. Có thằng. Ui đấy thằng ấy. Nó chết rồi yeah, nó bị giết bởi mình. Có thằng nó bị giết bởi thế đấy không? Rồi mình rồi. Hey 6. Làm dậy cái nào.